Sao đã trở lại cùng video squad và review son mới rồi đây. Dòng son Inga Flat Liquid Lipstick đã được chị em mình request rất nhiều trong những video gần đây, nên sẽ phải rước và cho lên sóng liền. Inga là một hãng mỹ phẩm đến từ Hàn Quốc với mức giá bình dân, còn khá là mới mẻ. Thú thật thì Sao đã biết đến Inga từ trước trong những lần lướt web Mimi Box mua son, nhưng mà lại chần chừ bởi vì son chưa được bán ở Việt Nam, sợ review thì chị em mình lại khó tìm mua. Thế Inga vừa về Việt Nam là Sao cũng mua ngay để thử. Với gương mặt đại diện là Mamamoo, dòng son Inga đã kết hợp cùng nhóm tung ra set 4 màu son, được 4 cô nàng nhóm nhạc này pick. Set này thì nghe nói là sold out rất là nhanh ở Hàn Quốc. Nguyên set nhìn rất là xinh, có kèm cả card Mamamoo nên Sao nghĩ sẽ rất là đốn tiền các bạn fan của nhóm nhạc này đó. Full bản màu thì có tận 6 màu lận nên Sao đã mua thêm 2 thải son lẻ để có thể review và swatch đủ bộ son này cho chị em mình. Son với thiết kế hộp giấy đặc tả màu son bên trong, điểm nhấn là sẽ có một mặt in đôi môi dùng màu son đó luôn, nhìn đẹp lắm. Thải son bên trong thì dài và siêu thon siêu mảnh, nhìn hơi giống Sephora Cream Lip Stain. Vì khá mảnh nên Sao có cảm giác son bị nhẹ và hơi ít. Tuy nhiên, thể tích son 5g nên rõ ràng đây chỉ là cảm giác cá nhân thôi. Mút son bạn này là dạng mút cắt phẳng 4 góc trụ, có phần vát xéo, đỉnh nhọn và cả lỗ khoét điều tiết lượng son nữa. Color Coco là tông son hồng đất dịu dàng nhất cả bảng màu nên Sao swatch đầu tiên, ngả về nhiều sắc ấm, pha cam rõ nên màu son này hơi ngả đào. Tỷ lệ nâu đất không quá nhiều nên son không trầm mà lại khá là tươi, nằm giữa sắc nude và đất. Color Coco thì là một màu son đòi hỏi bạn phải make up để dùng đẹp. Dùng trên mặt mộc thì sắc hồng này sẽ làm xỉn da. Một khuyết điểm lớn nữa là màu son này làm ổ men răng rõ ràng lắm. Hãng ghi rõ là liquid lipstick, tức là son kem lì rồi, nhưng mà Sao muốn làm rõ hơn một chút. Chiếc son này rất là lỏng nhưng lại cực kỳ đậm màu, lên môi khô xét lì lại cho thành quả lớp son mỏng nhẹ vô cùng, không có cảm giác dày nặng môi như son kem lì kiểu Âu đâu. Son cũng ít lộ vân môi hơn hẳn. Chính xác thì Sao thấy bản flat liquid lipstick này đích thị là chiếc son kem lì đời mới Lacquer mà TCE và Etude House đã ra mắt vào giữa năm 2018. Carrot Brick là sắc cam cà rốt pha với xíu siêu đất. Phân tích thì hỗn hợp này có cam nhiều nhất nè, mix cùng với chút đỏ, chút hồng, chút đất. Ánh cam vẫn là trội nhất nha. Vẫn thuộc tông ấm với cam trội nên màu son này cũng xịn men răng và đòi hỏi make up để dùng đẹp đấy. Inga đã hứa hẹn 3 công nghệ mới trong chiếc son lần này. Đầu tiên là Flat Fit, chiếc son đời mới giảm thiểu việc lộ vân môi hơn hẳn son kem lì truyền thống. Thứ hai là High Color, màu son rõ đậm, chuẩn không phụ thuộc vào nền môi. Cuối cùng là Slim Fit, son lên ôm bọc môi thành một lớp mỏng nhẹ tinh, dùng như không dùng. Và thực tế trải nghiệm thì Sao thấy chiếc son cũng làm được 3 yếu tố này đấy. Autumn Rosy là sắc cam đỏ chóe ánh rực lên như neon. Chị em cũng biết là gu của Sa thì chỉ mê son trầm, nên son càng tươi thì Sa lại càng ái ngại. Bạn sẽ cần rất cần một làn da trắng để dùng đẹp màu son này đó. Vẫn thuộc tông ấm và có quá nhiều cam rực nên màu son này cũng sẽ làm xỉn răng rõ ràng đó nha. Chiếc son kem Inga khô xét lại khá nhanh nên chị em mình cần thao tác son thành thục. Phần cọ thì rất là dễ tán, loang son và kẻ viền môi. Tuy nhiên phần vát xéo thì cái chỗ đó nó hơi bị ít bông, nên Sao cứ có cảm giác nhự cả vào môi không được êm lắm. Son có mùi thơm kem mát mát hệt như TCE Soft Lip Lacquer. Sao nghĩ là không chị em nào khó chịu mùi này đâu. Giá hàng thì son được bán 15.000 won một thỏi, nhưng mà lại được sale 1 tặng 1. Còn ở Việt Nam son được bán lẻ giá 180.000 một thỏi son xinh. Có một sự thật là bảng màu gồm 6 màu son thì hết 5 màu thuộc tông ấm rồi. Rose Masala là màu son tông lạnh duy nhất của dòng son này. Sắc hồng đỏ đất siêu đẹp, siêu dễ dùng. Tuy nhiên, vì ngả lạnh hẳn nên màu son này cũng sẽ ánh tím đôi chút đó nha. Tuy chiếc son kem lì này đã cải tiến thì son vẫn không có đồ dưỡng đâu. Để son lên được đẹp nhất thì chị em mình vẫn phải dưỡng môi đều đặn, tẩy da chết cho môi nữa. Flat Liquid Lipstick thì lên môi rất là nhẹ, không bị lỗ vân môi nhiều. Khi son đang khô xét lại thì chị em mình tránh bậm môi nha. Sao thử thì thấy son hơi dính khi đang khô xét. Tuy không tróc lớp son nhưng mà cứ tránh bậm môi trong khoảng thời gian này là tốt nhất. Vintage Red là màu son Sao yêu nhất trong 6 màu, thuộc hỗn hợp đỏ nâu cam cháy. Màu son này lên môi đẹp rụng rời như lá rụng mùa thu, không kén da, dễ dùng. Một điểm trừ duy nhất là vì thuộc tông ấm rõ và có cam, nên màu son này sẽ kén men răng xíu. Khi khô xét lại là son sẽ tiệp hẳn vào môi luôn nên không dính, rất là thoải mái. Son cũng không để lại dấu môi khi chạm, uống nước là son không trôi luôn. Khi ăn thì son sẽ phụ thuộc vào mức độ dầu của đồ ăn mà sẽ tan ra nhiều hay ít. Sao để ý thì son thường tan màu và trôi ở vùng lồng môi thôi, chứ vùng viền môi là còn nguyên. Trung bình thì son bán được từ 6 đến 8 tiếng, sẽ phụ thuộc khá nhiều vào kiểu đánh son, độ dày mỏng của lớp son và cách sinh hoạt, đồ ăn trong ngày của chị em mình nữa. Màu son cuối cùng Wannabe Cherry là tông đỏ nâu với xíu cam, không quá ấm và có base hồng. So với Vintage Red thì màu này sẽ có ít cam hơn rất là nhiều và cũng không theo hướng gam màu cháy. Màu son này thì không có một chút khuyết điểm nào đâu.
So mặt bằng chung em này với hai chiếc son Lacquer Sa đã thử từ Trisi và Etude House thì Sa thấy siêu thích bản son này. Hai dòng kia trước son còn có hiện tượng không đều màu ở những màu đậm, chứ dòng son này thì chất quá là đều luôn. Đây cũng là dòng son dupe lý tưởng của Trisi Soft Lip Lacquer từ trước tới mùi son đó. Giá thành thì chỉ bằng cỡ một nửa thôi hen. Sa nghĩ là Sa rất là thích dòng son này. Hai màu Sa mê nhất là Vintage Red và Wannabe Chili. Trên thang điểm 10 thì Sa sẽ cho son 8.5. Video ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Xin cảm ơn mọi người đã xem hết video. Đừng quên nhấn like và subscribe channel của Vinten Yaway nhé. Hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo. Bye bye.